Đấy nha, đây một con này. Đây, con này là con, đây con nữa, con này con trống. Chào toàn thể các bác nha. Hôm nay tôi lại đi bẫy cuốc ở cái khu vực này. Thì đây là ở cái vườn này, vừa nãy kích thử thì có 2 con nó kêu ở chỗ này này. Đây này. Đấy, có một đôi nó kêu ở đây. Thì thòng thì tôi đã cắm sẵn ở trong cái chỗ bụi xả này này các bác này. Đây này. Đấy, bụi xả đây. Thì tôi đã cắm chặn các hướng ở trong đấy rồi, đoán các kiểu rồi. Thế còn cái khu vực mồi giá, tôi cắm con mồi giá chỗ này đây. Đây mồi giá đây. Đấy, dùng mấy chân thòng cắm vào đây. Đấy, còn cái loa thì ở ngay sau chân cái con cuốc giá đây này. Đấy. Thế còn bây giờ thì tôi đi về vị trí lắp thì các bác quan sát xem là nó như thế nào. Đấy.
Đây các bạn này, đây là con cua đỏ đấy nhá. Đấy, cua đỏ đây. Thế còn đây được chia đôi các bạn. Đây này, đây một con này. Đấy nhá, đây một con này. Đây, con này là con, đây con nữa, con này con trống. Trống thì các bác nào có nhu cầu mua phụ kiện săn bẫy thì liên hệ số điện thoại của em nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bác.